hàng ngàn người. Yeah. If you did that for 2 years in a row, you talked to 2,000 people. Và trong 2 năm thì bạn đã nói chuyện với 2.000 người rồi. And we already know the ratios. Và bạn đã biết cái tỷ lệ rồi đúng không? If you're willing to personally approach 2,000 people about the new skin business, Nếu như bạn tự tiếp you cận, will be a team elite. nếu như bạn tiếp cận với 2 người trực tiếp với mình There is thì no bạn way sẽ you trở can thành team miss on elite. that. Và không bạn nói chuyện với 2.000 người thì bạn sẽ trở thành team elite, không có cách nào mà bỏ qua As cái này. let's talk about the future. Và chúng ta sẽ nói một chút về tầm nhìn cho tương lai. There's a scripture in the Bible. Trong Kinh Thánh thì có một câu nói như thế này. And the scripture says, where there is no vision, the people perish. Và nếu như mà trong Kinh Thánh nói là nếu như không có tầm nhìn thì con người họ bị hoang mang. That's the same in our business. Và với công việc kinh doanh của chúng ta thì nó cũng tương tự như vậy. One of the reasons we gather together every 4 months for a successful Olympics like this is so we can get vision. Lý do mà chúng ta tập trung lại tại sự kiện xuất sắc Olympic là chúng ta cần phải có tầm nhìn. So we can see the future through someone else's experience. Để chúng ta có thể nhìn thấy tương lai thông qua cái trải nghiệm của một ai đó. We can identify with that person and we can say, I can probably do it also. If they can do it, I can do it. Và chúng ta có thể nhìn người đó và suy nghĩ là nếu như người đó có thể làm được thì tôi cũng có thể làm được. And so as a leader, your job is to always paint the vision of the future. Và là một người lãnh đạo thì công việc của bạn sẽ là vẽ nên bức tranh của tương lai. Your job is to keep the next mountain in front of your people, in front of your distributors and your leaders. What's the next thing we're going to do? What's the next mountain we're going to climb? Và lãnh đạo là một người chúng ta phải vẽ ra những con núi, những ngọn núi, những cái điều mà chúng ta sẽ làm cho những người trong đội nhóm của mình. And you have to do this because if you're not moving forward, you are moving backwards. Bởi vì chúng ta phải làm điều này, nếu như chúng ta không đi lên phía trước thì chúng ta sẽ tụt lùi. There is no such thing in life as just standing still in the same place. Bởi vì trong cuộc đời thì không có cái gì gọi là đứng tại một chỗ cả. Either you're progressing in your life or you are regressing. Bởi vì nếu như bạn không tiến lên thì bạn sẽ tụt lùi. And this requires effort on our part to acquire new information, new knowledge, right? Và điều này thì đòi hỏi chúng ta phải có nỗ lực để học hỏi những cái thông tin mới, những kiến thức mới. And realize sometimes all you can do is lead, right? Và điều đó thì chúng ta cần phải nhận ra rằng là tất cả những gì chúng ta cần làm đây là dẫn dắt. Never try to punish anybody in your downline. Đừng có trừng phạt ai đó trong đội nhóm của mình. They're not your employee. Họ không phải là nhân viên của bạn. You can't fire them. Bạn không thể sa thải họ. Okay? This is a volunteer army we have here. Đây là một quân đội tình nguyện mà chúng ta có ở đây. And so we focus on the positive. Chúng ta tập trung vào sự tích cực. We talk about positive, uplifting things. We talk about achieving the next goal, climbing the next mountain, moving forward. Và chúng ta nói về việc là chúng ta tập trung vào những mục tiêu sắp tới, đẩy lên phía trước những cái mục tiêu tương lai. And how do you have power as a leader? Và là một người lãnh đạo làm thế nào bạn có được cái sức mạnh? You lead, Bạn right? phải dẫn dắt đúng không? You do the actions that you're telling your people to do. Và khi mà bạn nói với đội nhóm làm gì thì bạn cũng phải làm điều đó. A person who is not a leader is a person that passes out the orders, but they're not willing to do what they're telling their people to do. Bởi vì một người lãnh đạo là cái người mà một người không phải là người lãnh đạo là người nói những cái điều mà mình không sẵn lòng làm. Leadership is earned, it's not conferred upon someone. Và sự lãnh đạo có nghĩa là chúng ta cần phải đạt được cái vị trí đó chứ không phải là chúng ta ép đặt một người nào đó. Leadership is not bestowed on somebody just because they got a title. Không phải là vì mình có một cái danh hiệu nào đó mà chúng ta áp đặt cái sự lãnh đạo lên một người nào đó. True leadership is earned by doing the things you ask people to do and doing more of them than you're asking them to do. Và cái sự lãnh đạo thực sự đó là chúng ta làm những cái điều mà chúng ta nói là chúng ta sẽ làm và những điều mà chúng ta nói với người khác rằng là họ cần phải làm. This is one of my favorite quotes. Và đây là câu mà tôi rất là thích. The greatest loss in life is the difference between human potential versus actual performance. Sự mất mát lớn nhất trong cuộc đời của con người đó là sự khác nhau giữa tiềm năng trong con người và hành động thật sự. Yeah. What do you think that you are capable of in your life? Và bạn nghĩ là cuộc đời này mình sẽ có được những cái điều gì? How are you doing in reaching your potential? Và làm thế nào bạn đã làm được điều gì để đạt được những cái tiềm năng đó? Are you only reaching 10% of what you're capable of? Bạn chỉ đạt được 10% cái tiềm năng thật sự của mình. These are the hard questions we need to ask ourselves when we
we're introspective, or we're looking in the mirror and trying to be honest with ourselves. Và đây là những câu hỏi rất là khó khi mà chúng ta nhìn vào gương và cố gắng là thành thật với bản thân mình. Every person in this room is capable of accomplishing so much more than you're doing right Và now. tất cả các anh chị ở trong phòng này, chúng ta đều có đủ khả năng đạt được nhiều điều hơn nữa chúng ta đang làm trong ngày hôm nay. Every one of you can be more focused and more disciplined. Các anh chị đều có thể tập trung hơn, kỷ luật hơn. Every one of us can be a better spouse. Chúng ta đều có thể trở thành một người chồng tốt hơn, người vợ tốt hơn. Every one of us can be a better parent Là trở thành một ông bố, bà mẹ tốt hơn. or grandparent Ông bà tốt hơn. or better child. Và đứa con tốt hơn. Okay? Every one of us can accomplish more than we're doing. Và chúng ta có thể đạt được nhiều điều hơn điều chúng ta đang làm. We can help more people. Chúng ta có thể giúp đỡ nhiều người hơn. We can make more money. Kiếm được nhiều tiền hơn. We can travel to more places. Đi được nhiều nơi. We can provide more experiences for our loved ones. Mang lại nhiều trải nghiệm hơn cho những người chúng ta yêu mến. Every one of us is capable of accomplishing so much more than we accomplished in our lives. Và tất cả chúng ta đều có thể đạt được nhiều điều hơn nữa những điều mà chúng ta đã đạt được trong cuộc đời. My goal is at the end of my life that I can look back and say, I really pushed it in all these areas. I really tried my best. You know, I didn't shortchange myself. Và mục tiêu của tôi là đến cuối đời nhìn lại và tôi thấy là tất cả những cái lĩnh vực trong cuộc sống thì tôi đã nỗ lực hết sức. I think it was David Thoreau, the author, the poet, who said he wanted to end life fully used up and fully worn out. Và có một người chính là David nói rằng là anh em muốn kết thúc cuộc đời là dùng hết tất cả năng lượng và nỗ lực hết mình. How great to finish your life with no regrets. Và điều mà tuyệt vời như thế nào khi chúng ta kết thúc cuộc đời và không có bất cứ một hối hận nào. Instead of getting to the end of your life and saying, oh, I wish I would have done this, I wish I would have done that. Và thay vì cái việc một người nói là hy vọng tôi đã ước là tôi đã làm được điều này, điều Or kia. maybe I wish I would not have done that, Hoặc or là tôi not done this. không làm điều này, không làm điều kia. We all make mistakes. Chúng ta đều có sai lầm. Nobody's perfect, right? Không ai là hoàn hảo hết, đúng We không? will all have some little forms of regret, Chúng ta sẽ có một cái hối hận nào đó. but we can make sure we don't have really big regrets. Nhưng mà chúng ta cần phải đảm bảo là chúng ta không có những cái hối hận lớn. Okay? Here's my partner, Và đây là người đối tác của my tôi, spouse, người vợ của tôi, the most important person in my life. là người quan trọng nhất trong cuộc đời của tôi. I hope your spouse is the same. Và tôi hy vọng vợ hoặc chồng của anh chị cũng là người như I vậy. am so lucky that she loves to do the things I like to do. Tôi rất là may mắn bởi vì cô ấy yêu mến, thích làm những cái việc mà tôi cũng muốn làm. This picture kind of encapsulates our life. Và đây là cuộc đời của chúng tôi đây. Probably my favorite thing to do in the whole world is to get on the back of a horse Và tôi thích nhất là trên đời đó là ngồi đằng sau yên ngựa and just go for a long ride. và chạy rất là xa. And I just love being with the horses and being able to control the horse and have the horse feel like you're one with the horse. Và tôi rất là thích cái cảm giác ngồi trên yên ngựa, làm thế nào để cảm nhận được con ngựa đó. And I can relax so much on a horse. Và trên ngựa thì tôi cảm thấy mình thư giãn rất là nhiều. And I can enjoy the surroundings, I can enjoy my spouse. Và tôi có thể tận hưởng được thiên nhiên xung quanh và tận hưởng được cảm giác ở bên cạnh vợ của mình. Experiences together, have conversation together. Và có những cái trải nghiệm đó cùng nhau, nói chuyện cùng với nhau. That is such a great thing. Đó là một điều rất là tuyệt vời. One of my passions is being a pilot. Và một cái đam mê khác của tôi đó là trở thành phi công. This is something I wanted to do from when I was 14 years old. Từ 14 tuổi thì tôi cũng đã có đam mê này rồi. When I read that first book about setting goals, Khi mà tôi đọc cái cuốn sách về đặt mục tiêu, that book talked about just write down everything you can think of. Don't limit for any reason what you write down. và cuốn sách đó nói là cứ viết hết tất cả những cái gì mà mình muốn đi, đừng có giới hạn bản thân mình. Don't limit it because you say, oh, I don't have enough money, I couldn't do that. Đừng có suy Or nghĩ là I'm not smart enough, I couldn't do this. Or I live in the wrong place, I don't have these opportunities. đừng nghĩ là mình không có tiền, mình không làm được, không đủ thông minh, không làm được, hoặc là mình ở xa quá, mình không làm được. Don't limit your vision of your goals by anything. Just pour them out of your heart and write them down on paper. Đừng giới hạn bản thân của mình với bất cứ lý do gì, cứ viết nó xuống tờ giấy của mình.
And I did that when I was 14 years old. Và khi 14 tuổi thì tôi lại làm điều And I này. made page after page after page. Hàng of trang, goals. hàng trang, hàng trang. And they were crazy. Và rất là điên rồ. And when I was 40 years old, I moved my house from one house to a new house. Và khi mà tôi 40 tuổi thì tôi chuyển nhà từ một căn nhà này đến một căn nhà And mới hơn. when you move everything, you pack up your boxes of all your stuff, and then you get to the new house and you start unpacking. Và khi mà chuyển nhà thì bắt đầu đóng hộp, và sau đó đến nhà mới thì bắt đầu mở hộp ra. And I found that little booklet I wrote when I was 14 years old. Và tôi tìm thấy cuốn sách tôi viết khi mà tôi 14 tuổi. 26 years had gone by. 26 năm. I'd been involved in New Skin for over 11 years when I found the book again. Và lúc đó thì tôi đã làm Nu Skin được hơn 11 năm rồi. And every single thing that I had written down had happened except one thing. Và tất cả những điều mà tôi viết ra trong cuốn sách đó thì tôi đã làm rồi, trừ một điều. It was another testament to me of the power of goals. Và tôi cảm thấy wow, sức mạnh của đặt mục tiêu. And that one thing was that I wanted to be a pilot, have my own airplane, and I hadn't done that yet. Và trong cái điều đó thì mục tiêu đó là tôi muốn trở thành phi công và có cái máy bay của riêng mình, mà tôi chưa làm điều đó. So I was reminded of this goal 26 years earlier. Và tôi nhớ ra được cái mục tiêu 26 năm trước của mình. And so I started thinking about, okay, I'm going to get my flying going here. Và tôi nghĩ là rồi tôi sẽ bắt đầu học bay mới được. And so I got my pilot's license Và tôi học mà có bằng lái xe when bằng I lái was máy bay 44. khi mà tôi 44 tuổi. And I got my instrument rating when I was 45. Và tôi có sẵn sàng khi mà tôi 45 tuổi. And then I got a twin engine rating, Và tôi bắt đầu có cái a động commercial rating, Và tôi bắt đầu có những cái bằng lái xe và bằng lái máy bay về thương mại. multiple jet ratings. Và những cái bằng có thể lái được nhiều cái loại máy bay khác nhau. And last year I received my airline transport pilot's license. Và năm ngoái thì tôi nhận ra được cái bằng lái xe, bằng lái máy bay. Which means I could go apply for a job at Vietnam Airlines and Và fly lúc này airplanes. thì tôi có thể nộp đơn vào Vietnam Airlines để có thể xin được làm lái máy bay. Yeah. I wouldn't do that, they don't pay enough, right? Nhưng mà tôi không làm đâu, chắc không đủ trả tiền cho tôi. And so this has been a 10-year journey for me. Và đây là một hành trình 10 năm đối với tôi. From the very beginning pilot, to being one who can fly the biggest airplanes in the world, right? Và từ là một người có thể lái máy bay dân dụng thôi, bây giờ tôi có thể lái cái máy bay lớn nhất trên toàn thế giới. Took a lot of focus, Tôi cần phải tập trung rất là nhiều, a lot of being consistent, đều đặn. right? There were times when I thought, I don't know if I can do this. Và có nhiều khoảng thời gian không biết là tôi nghĩ không biết có làm được hay không. There was one certain maneuver and I just could not seem to figure it out. Và có một vài cái yếu tố mà tôi không hiểu được. I thought maybe I'm not able to do this. Và tôi nghĩ là chắc tôi không làm được rồi. You doubt yourself, you almost give up sometimes. Bạn nghi ngờ bản thân, bạn có thể muốn từ bỏ. And I thought, no, all these other people have done it. I can do this. I can do it, Và tôi nói là có nhiều người có thể làm được thì tôi cũng làm được. Finally got it. Finally Và figured it cuối out. cùng thì tôi cũng đã tìm ra được. And so today, it's so amazing. Và ngày hôm nay rất là tuyệt vời. If I want to go someplace, all I do is I call the airport. Và nếu như tôi muốn đi đâu thì tôi sẽ gọi đến sân bay. I tell them when I want the airplane on the line. Và tôi muốn nói với họ là tôi muốn cái máy bay ở trên cái hành I chỗ tell them này. how much fuel to put in the wings. Và tôi nói với họ rằng là tôi muốn bao nhiêu nhiên liệu. I go on my smartphone and I file my flight plan with the FAA. Và tôi lên mạng và tôi điền cái thông tin của tôi vào cái điện thoại. I drive to the airport. Tôi lái đến sân bay. They know who I am. Họ biết tôi là ai. They open the gate. Họ mở cửa. I drive my car within 10 feet of my airplane. Và tôi lái xe và trong vòng 10 phút đến cái máy bay I của put tôi. my bags in the back of the airplane. Và tôi cho túi của tôi vào máy bay. I lock the baggage door. Và tôi đóng cửa hành lý. I get in the cockpit of the airplane. Tôi đến cái ban ngật, đến cái khoang lái. My co-pilot, who's on salary, Và người lái máy bay phụ với tôi has đã already được got trả the lương. flight plan. He's picked up the flight plan. Everything's ready to go. He's checked everything. Anh ấy đã kiểm tra tất cả mọi thứ rồi. And I press the buttons to start the engines. Và tôi bấm nút để bắt đầu. And I talk to the airport and I taxi out and take off wherever I'm going to go. Và tôi nói